Hello, xin chào mọi người nha. Chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Min Mobile. Thì trên tay mình đang là một cái dòng tai nghe quốc dân đến từ thương hiệu JBL nha mọi người. Thì cái tai này là dòng JBL Tool 230 NC TWS của thương hiệu JBL. Thì nó có mặc dù là cái dòng cũng gọi là có giá thành thấp nhất trong cái hãng JBL, nhưng mà nó cũng có đầy đủ chức năng xi ngâm chống ồn được nha mọi người. Thì mình đánh giá là cái tai này rẻ nhưng mà chất lượng nó cũng khá là ổn nha. Rồi thì cái bạn này gửi cho mình nguyên một bộ này với cái tình trạng là nguyên bộ mất nguồn, cho nên là mình không test được lúc đầu nha mọi người. Tại vì nguyên một bộ mất nguồn mình diêm sạc cũng không có thấy cái gì lên hết trơn nha. Thì hồi lúc trước trên kênh mình cũng đã có làm một clip về thay pin cái tai nghe này rồi á, nhưng mà cũng chưa có mở cái hộp ra cho mọi người xem á. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mở cái hộp ra cho mọi người xem. Sẵn đây mình sửa cái hộp luôn nha mọi người. Thì để mở cái hộp này ra cũng không dễ mà cũng không khó nha mọi người. Theo mình đánh giá, nếu mà bạn nào mà có dụng cụ để mở thì mình thấy mở khá là dễ nha. Nhưng mình thì chỉ cần chọt vài cái thôi là nó cũng chưa ra đâu. Tại vì nãy giờ mình chọt cũng tầm khoảng 10 phút 15 phút đó mọi người. Rồi thì hiện tại mình đã lấy ra được cái phần main này nè. Thì ở trên main này nó cũng có đính cục pin trên đây nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đo thử là nó đang bị cái tình trạng gì nha. Thì mình đo sơ cục pin á, mình thấy là cục pin nó đang bị mất áp rồi nha mọi người. Nhưng mà mình nghĩ là do cái main này nó bị chạm, cho nên là nó sẽ rút cục pin á. Nên là cái mặt pin nó sẽ khóa cục pin lại, nên là mình sẽ kích cục pin lên lại nha. Tại vì cục pin này nó cũng không có bị hư đâu mọi người. Nó hư là nó hư cái main đó. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cục pin nha, mình đi kích rồi mình sửa cái main nha mọi người. Ok, thì bây giờ mình đang đo thử coi là nó có bị chạm chập chỗ nào không mà nó rút cục pin dữ vậy nha. Thì sau khi mà kiểm tra một hồi á, thì nó cũng có một điểm nhỏ nó bị chạm chập, giống như là nó rớt một chút gì đó, giống như là nước á mọi người, nó bị tan á. Cho nên là nó hơi chạm nhẹ chỗ đó thôi, nhưng mà nó rút cục pin cũng mạnh lắm nha mọi người. Thì cái đó nó rút cục pin, với lại hai cái tay nó cũng rút cục pin á, cho nên là cục pin nó bị xả quá áp á, nên là cái mặt pin nó ngắt luôn nha mọi người. Đây thì mình định lột keo ra cho mọi người xem cái dung lượng pin với lại này thông số đồ này kia, nhưng mà pin nó ấy quá, mình chỉ lột được tới đây thôi. Thì cục pin nó có dung lượng tầm khoảng 470 nha mọi người. Rồi ok, sau khi mà đã kích pin xong rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình hàn cục pin vô lại nha. Thì nãy mình có sửa cái men rồi nhưng mà mình không bấm quay kịp á, cho nên là tua qua cái đoạn đó luôn. Thì bây giờ mình kích pin lên xong rồi nè, bây giờ mình gắn vô lại, mình sạc cái hộp thử coi nó có ok không nha mọi người. Nếu mà cái hộp nó sạc lại được cho cái tai nghe thì mình sẽ không làm cái tai nghe nữa. Nhưng mà nếu mà cái tai nghe nó có vấn đề thì mình sẽ tiếp tục mình làm cái tai nghe nha mọi người. Rồi mọi người thấy cái phần tai nghe là nó đã chớp xanh rồi đúng không, là nó đã sạc được cho cái tai nghe rồi. Thì cái phần hộp mình đã xử lý xong rồi nha mọi người. Thì bây giờ là lúc nãy mình nại ra nó bị mạnh tay quá, nếu mà không mạnh tay thì nó không ra được nha mọi người. Cho nên là bây giờ mình sẽ phục hồi cái phần nhựa mà nó bị móp méo lại,
bằng cách là mình dùng mình khò lên trên cái phần đó thì nó sẽ đỡ được phần nào nha. Nó sẽ phục hồi được khoảng 80-90% cái nhựa ban đầu nha mọi người. Thì đây cũng là một cái mẹo, nếu mà bạn nào mà ở nhà mà có đồ nhựa mà bị móp méo này kia thì mấy bạn cũng có thể dùng khò hoặc là máy sấy á, mấy bạn sấy lại. Thì máy sấy mình nghĩ nó cũng không đủ độ lắm đâu, nhưng mà máy khò thì nó sẽ tập trung nhiệt độ vô một chỗ á. Các bạn cứ khò đó chừng tầm 10 giây thôi là nó sẽ phục hồi lại nhựa ở vị trí đó nha. Thì mình sẽ khò đều hai cái phần này luôn nha mọi người, để cái lúc mà mình gắn vô nó sẽ nhìn nó sẽ được đẹp hơn nha. Còn cái phần tai nghe thì mình hồi nãy mình cũng có test sơ rồi, mình thấy là do là cái tai này nó cũng bị tụt pin nhanh đó mọi người, nên là nó rút cái cục pin này cũng khá là lẹ luôn nha. Thì mình sẽ báo khách là thay luôn cái hai tai này nha mọi người. Rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay pin luôn hai cái tai này nha mọi người. Thì hai cái tai này mình đã nói rồi á, là ở trên kênh mình cũng đã có một clip là thay cái tai này rồi á. Thì cái đoạn này mình sẽ làm hơi nhanh chút xíu, mình không có hướng dẫn kỹ nha. Còn bạn nào có nhu cầu mà muốn thay tại nhà thì mấy bạn muốn xem kỹ hơn á, thì cũng có thể lục lại cái clip mà mình đã từng làm rồi nha mọi người. Rồi thì nó cũng đơn giản thôi, mấy bạn cứ tìm một cái ê tô hoặc là một cái kẹp, hay là dùng tay cũng được, mấy bạn cứ kẹp cho nó hở cái phần nhựa ra, mấy bạn đưa cái móng tay vô, mấy bạn kéo một vòng là nó tách ra được hai phần rồi nha mọi người. Thì sau khi mà nó tách ra được hai phần á, phần đầu là phần đẹp nhất, phần còn lại khắc cốt ghi tâm nha. Rồi giỡn mấy bạn chút xíu thôi chứ sau khi mà nó tách ra được hai phần rồi á, thì ở đây mấy bạn cũng thấy được cục pin là nó gắn lên trên cái men á, thì nó cũng có hai cực nha. Nó vẫn có để chữ trên đó là B cộng B trừ á. Thì sau khi mà đã hàn được cục pin ra rồi á, ở đây mình đo mình làm màu thôi nha mọi người, chứ cục pin này mấy bạn nhìn không thấy phù chứ nó đang bị tụt lẹ á mọi người. Bây giờ mình sẽ lấy cục pin có dung lượng tương tự để mình thay nha mọi người. Thì pin này có dung lượng tầm khoảng 50 mAh, mình sẽ thay vô đúng cực nha mọi người. Dây đỏ thì vô B cộng, dây đen thì vô B trừ. Bạn nào mà gắn ngược á, nếu mà có hư cái men thì mình không chịu trách nhiệm nha. Bạn nào mà tự tin về khả năng của mình á, thì cũng có thể mua pin tại cái địa chỉ mình có để trên màn hình á, thì mấy bạn cũng có thể ghé đó mua pin về mình tự làm tại nhà. Hoặc là mấy bạn ghé đó mấy bạn gửi cho bên mình thì bên mình cũng sẽ nhận thay pin lấy liền nha mọi người. Thì hiện tại cái con này á, giá mà thay pin lấy liền nó cũng không có quá cao đâu, nó tầm 1-2 cá thôi chứ không có nhiều nha. Rồi thì cũng khá là đơn giản thôi, đây là do mình làm quen rồi nên mình làm nhanh nha. Còn bạn nào mà muốn chi tiết hơn á thì có thể lục lại cái video cũ mình đã làm rồi á, thì mấy bạn nhìn nó sẽ được rõ hơn nha. Sau khi mà đã thay pin xong rồi á, thì mình rất tự tin vào khả năng của mình, cho nên là mình không test lại mà mình dán keo nha mọi người. Còn thường á, nếu mà mấy bạn chưa chắc chắn á, thì mấy bạn cứ để hờ thôi, rồi mấy bạn bỏ vô hộp thử, mình nghe ok ổn hết rồi mình mới bắt đầu dán keo nha. Rồi đó thì mình để chút xíu cho cái hộp nó sạc vô cái tay á, xong rồi mình lấy ra mình thấy nó có chớp đèn xanh này, thì mấy bạn biết là nó đã nhận cái hộp và nó đã sạc lên được cái tay nha mọi người. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình làm cái tay bên kia nha, thì nó cũng tương tự như cái tay bên đây thôi, không khác gì hết nha mọi người. Rồi do là tương tự như bên kia nên không mất thời gian mấy bạn, mình sẽ tua nhanh qua đoạn này nha.
Rồi ok, sau khi mà đã xong được hai tay rồi thì mình cũng băng bó bột đồ này kia rồi á, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình kết nối thử cho mọi người. Thì hai tay này á, các bạn cứ lấy ra khỏi cái hộp là nó tự động phát Bluetooth nha. Mình vô app thử cho mọi người xem nè. Thề luôn là mấy cái app tai nghe nó rất là tệ nha mọi người, như là app JBL hay là app Piano, app Beat rồi á, mình vô nó rất là lắc luôn á. Với lại cái app Soundbeat á là nó lắc nhất luôn nha mọi người, vô mấy cái app này đúng quải luôn á. Lướt tìm hoài kiếm cái tay đó nhưng mà nó không cho kết nối bạn ơi, chắc mình bỏ qua cái app này luôn á. Nhưng mà nó đã kết nối được rồi thì bây giờ mình vô YouTube mình test cái phần cảm ứng cho mọi người xem nha. Rồi mọi người thấy cái điện thoại mình nó tự hoạt động, mọi người đừng tưởng ma nha, đó là mình bấm trên tai nghe nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem hết video nha, mình là Min Mobile, xin chào và hẹn gặp lại.